Nếu các bạn nghĩ sức hút của Milk Love bắt đầu từ lúc GMMTV giao cho họ vai chính trong 23,50 thì không nha. Cái thuyền này đã có người trèo lên từ lúc nó còn chưa được đóng xong. Milk và Love chỉ là cặp phụ trong Bad Buddy, thời lượng không quá áp đảo, không có cả một thế giới được viết riêng cho hai người. Vậy mà Investa vẫn khiến một đám người xem tự nguyện zoom từng ánh mắt, tua chậm từng khung hình rồi tự hỏi, ủa, hai người này có gì dữ vậy? Uni ban đầu cũng định phân tích thật tỉnh, nhưng xin lỗi, tới đoạn này thì cái sự tỉnh táo của Uni đã nghiêng đúng 23,50 độ rồi. Điều thú vị nhất ở Milk Love là họ không được giới thiệu với khán giả bằng một tấm biển to đùng kiểu. Đây là siêu couple mới, mấy cưng đâu có bị chỉ đường mà đẩy thuyền. Họ đi vào fandom theo đường vòng. Trong Bad Buddy năm 2021, Milk Pensa vào vai In, còn Love Patronite là Pa. In mang kiểu năng lượng điềm, chắc, biết mình muốn gì. Pa thì sáng, nhanh, có chút nghịch và dễ khiến người ta muốn bảo vệ. Hai người đứng cạnh nhau là có độ tương phản rất dễ đọc bằng mắt. Một người giống ly cà phê ít đường, một người giống bánh ngọt ăn kèm. Mà vấn đề là Milk đã là sữa rồi, Love lại còn tên là Love. Bộ phận đặt tên vũ trụ này rõ ràng không có ý định cho fandom ăn nhạt. Cặp Inpa lúc đó không phải trục chính của Bad Buddy, nhưng phản ứng khán giả đủ rõ để câu chuyện của họ không biến mất sau khi phim kết thúc. Năm 2022, GMMTV đưa Milk và Love trở lại trong Magic of Zero, phần Zero Photography. Trang chính thức của GMMTV ghi rõ dự án này có 3 cặp, trong đó Milk Love là một cặp riêng. Nghe thì đơn giản, nhưng với fandom đây là dấu hiệu rất quan trọng. Một cặp phụ được gọi lại để kể tiếp câu chuyện nghĩa là người ta đã nhận ra có thứ gì đó đáng giữ. Về cơ bản, fandom đẩy thuyền từ bè tre, công ty nhìn một hồi rồi nói, thôi được, cấp cho hai đứa cái động cơ. Và đây là lý do đầu tiên khiến Milk Love hút, cảm giác phát triển tự nhiên. Con người rất dễ gắn bó với thứ mình cảm thấy đã theo dõi từ lúc nó còn nhỏ. Trong tâm lý học có một khái niệm tên là Mere Exposure Effect, hiệu ứng tiếp xúc đơn thuần. Robert Sayon là người gắn liền với nghiên cứu nổi tiếng về hiện tượng này. Hiệp hội Tâm lý học Hoa Kỳ mô tả nó khá đơn giản. Khi chúng ta được tiếp xúc lặp lại với một thứ trong điều kiện không tiêu cực, mức độ quen thuộc có thể làm tăng thiện cảm. Mấy cưng không cần thuộc tên học thuật đâu, hiểu nôm na là thấy hoài, thấy đúng lúc, thấy ngày càng có thêm lý do để thích. Thế là não tự mở cửa cho vào nhà. Nhưng Milk Love không chỉ thắng nhờ xuất hiện nhiều. Nếu cứ thấy nhiều là yêu thì quảng cáo mở đầu YouTube đã trở thành tri kỷ của chúng ta từ lâu rồi. Cái hay nằm ở chỗ mỗi lần họ quay lại, mối quan hệ màn ảnh lại tiến thêm một nấc. Inpa cho khán giả cảm giác khám phá, Zero Photography cho cảm giác được thưởng vì đã đu từ trước, rồi đến 23,50 chiếc thuyền kéo ra giữa biển và giao nguyên cái hải đồ. 23,50 phát sóng từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 24 tháng 5 năm 2024, tổng cộng 12 tập. Pinvo gọi đây là series GL lớn đầu tiên của GMMTV. Milk vào vai ông Sa, một cô gái vụng về, hướng nội, nhiều năng lượng, nhưng không biết xả nó ra đâu. Love vào vai Sương, người sáng sủa, cởi mở, có khả năng làm cho người đối diện cảm thấy được nhìn thấy. Đây là cú rất thông minh về mặt casting, vì họ không bê Inpa sang rồi thay áo. Milk phải bỏ bớt vẻ chắc chắn của In để thành một ông Sa lúng túng đến mức có thể hoảng quá rồi ném luôn điện thoại vào thùng rác. Love cũng phải rời năng lượng nghịch của Pa để thành Xuân mềm hơn, quan sát nhiều hơn. Các bạn thấy chưa, sức hút của một OTP không chỉ nằm ở chuyện hai người nhìn nhau có đẹp hay không. Đẹp thì showbiz thiếu gì, quan trọng hơn là khi đổi nhân vật, khán giả vẫn nhận ra cái nhịp ăn ý, nhưng không có cảm giác đang xem lại món cũ hâm nóng. Đây là kiểu quen mà lạ, não thích lắm. Ví dụ như quán ruột của các bạn ra món mới, các bạn tin tay bếp cũ nhưng vẫn tò mò coi hôm nay họ nấu ra cái gì. Với Milk Love, fandom đã quen với cách họ bắt tín hiệu của nhau, còn nhân vật mới lại tạo đủ khoảng trống để hội chị em tiếp tục lập thuyết âm mưu về từng cái liếc mắt. Mà 23,50 còn là một việc quan trọng hơn, nó trao cho Milk Love áp lực thật. Love từng nói với Teen Vogue rằng trước đó cô đã nói với công ty nếu GMMTV làm GL và có cơ hội thì cô muốn tham gia. Tới lúc nhận vai chính, cả hai đều thừa nhận có áp lực. Love còn kể mình viết nhật ký dưới góc nhìn của Sinh trong quá trình workshop để hiểu nhân vật hơn. Milk thì phải tìm cách nói cách đeo kính nhịp năng lượng của ông Sa. Đây là chi tiết Uni rất thích vì nó phá một ảo tưởng phổ biến trong fandom. Chemistry không phải cứ đứng cạnh nhau Sinh là tự nhiên rơi từ trên trời xuống, có phần bản năng nhưng cũng có phần lao động. Nói tới đây phải tách một chuyện cho rõ nha mấy cưng. Phân tích sức hút Milk Love không đồng nghĩa với việc khẳng định hai người có quan hệ tình cảm ngoài đời. Fandom có thể đu OTP, xào cặp, soi hin, cắn khóe môi xem fan cam, đó là niềm vui của fandom. Nhưng thứ mình kiểm chứng được là quan hệ làm việc, sự thân thiết và những gì chính họ chia sẻ công khai. Giữ ranh giới này mới đu lâu được, không là đang chèo thuyền vui vui, một ngày đẹp trời tự biến thành thám tử tư không lương. Uni nghèo sẵn rồi xin phép không nhận thêm nghề. Vậy thứ công khai nào làm người ta dính chính là những chi tiết rất nhỏ. Trong cuộc phỏng vấn với Teen Vogue trước tập cuối 23,50, Love mô tả Milk không chỉ như một người đồng hành mà còn như một người chị lớn luôn quan tâm. Love kể Milk hay hỏi cô muốn ăn gì, rồi vào nhà hàng gọi những món nghĩ rằng Love sẽ thích. Love cũng nhắc một kỷ niệm là những lúc lịch quay cho phép Milk dẫn cô đi chợ, một hoạt động rất bình thường nhưng lại trở thành ký ức riêng đáng quý với cô. Milk thì nói cả hai đã gần nhau hơn,
cởi mở hơn và muốn tiếp tục giữ mối quan hệ hỗ trợ lẫn nhau lâu dài. Nghe có gì ghê gớm không? Không, và chính vì không ghê gớm nên nó mới ghê gớm. Nếu một cặp ngày nào cũng tung cậu lương cỡ pháo hoa đêm giao thừa, khán giả sẽ quen rất nhanh. Còn mấy chuyện kiểu nhớ người kia thích ăn gì, biết lúc nào người kia căng thẳng, có thói quen chăm nhau trên set, nó tạo cảm giác đời thường. Fan nhìn vào không chỉ thấy màn trình diễn, họ thấy một hệ thống thói quen giữa hai người. Đó là tầng hấp dẫn thứ hai của Milk Love. Hóa học vi mô, cái hóa học hiện trong từng hành động nhỏ, không phải chỉ là cảnh ôm, cảnh hôn hay thoại tình cảm. Nó nằm trong thời gian phản ứng. Người này vừa nói một câu, người kia biết nên đỡ thế nào. Một người ngượng, người còn lại không ép khoảnh khắc đó quá tay. Một người chọc, người kia bật lại đúng nhịp. Khán giả rất nhạy với thứ này, dù không phải ai cũng gọi được tên. Các bạn có thể không biết tại sao một đoạn phỏng vấn 40 giây lại xem 3 lần. Não các bạn biết, não các bạn đang đọc nhịp xã hội. Tầng thứ ba là tương phản tính cách và hình ảnh. Milk thường cho cảm giác điềm hơn, dáng đứng và ánh nhìn có độ chắc. Love có năng lượng linh hoạt, biểu cảm nhanh, dễ tạo cảm giác sáng cả khung hình. Đây không phải hai cực đối nghịch hoàn toàn, mà là hai kiểu năng lượng bổ sung nhau. Một người neo cảnh, một người làm cảnh chuyển động. Trong ngôn ngữ tim đẩy thuyền thì gọi là nhìn là biết có gì đó. Trong ngôn ngữ dựng hình thì gọi là tương phản thị giác. Còn trong ngôn ngữ của Uni lúc mất ngủ lúc 2 giờ sáng thì gọi là tại sao hai người chỉ đứng cạnh nhau thôi mà thumbnail tự nhiên có chuyện để kể vậy. Sự tương phản này còn giúp họ đổi vai mà không mất nhận diện. Yên chủ động hơn Pa, ông Sa lại vụng về hơn Sun. Đến West Store Soso năm 2025, GMM TV tiếp tục đặt Milk Love ở trung tâm một câu chuyện mới cùng Jun và Milnet. Chưa cần bàn chất lượng từng phim, chỉ nhìn chiến lược dự án thôi đã thấy một điểm, cặp này không bị khóa vào đúng một loại quan hệ. Và sang Girls năm 2026, mọi thứ còn đổi mạnh hơn nữa. Girls ra mắt ngày 9 tháng 3 năm 2026, phim quy tụ 6 nữ diễn viên chính, nam Tan, Film, Milk, Love, View và Mim. Milk vào vai Sasha, một người mẫu quyến rũ. Love đóng Gloria, một stylist trẻ hơn trong nhóm. Mối quan hệ các nhân vật đang xen khá hỗn loạn. Đây là bước chuyển rất hay nếu nhìn từ hành trình Milk Love. Từ rung động tuổi học trò trong 23,50 sang một thế giới tình cảm trưởng thành. Nhiều luật, nhiều sai lầm và nhiều thứ không còn màu hồng. Nói nôm na, hồi trước là thuyền đi hồ, bây giờ GMMTV quăng thuyền ra chỗ có sóng rồi nói chèo đi mấy đứa. Và fandom thích chuyện đó vì OTP sống lâu cần biến hóa. Nếu một cặp cứ diễn đi diễn lại một kiểu, dù phản ứng trên màn hình có cháy tới đâu cũng rồi sẽ thành lò vi sóng. Nóng thật nhưng món nào cũng cùng mùi. Milk Love giữ được lõi quen thuộc là nhịp tương tác, bối cảnh nhân vật thay đổi đủ mạnh để fan có lý do mà bàn tiếp. Đây là điểm mà rất nhiều cặp màn ảnh khó vượt qua. Người ta yêu nhân vật hay yêu chính cách hai diễn viên phối hợp với nhau. Với Milk Love, hành trình từ Inpa tới ông Sasun rồi các vai sau cho thấy ít nhất một bộ phận khán giả đang bám vào chính bộ đôi diễn viên chứ không chỉ một couple nhân vật. Tầng thứ tư là cảm giác cùng fandom xây nên câu chuyện. Nhà nghiên cứu truyền thông Henry Jenkins từ lâu đã mô tả fandom như một dạng văn hóa tham gia, nơi fan không chỉ ngồi coi mà còn bàn luận, giải mã, sáng tạo và cãi nhau về tác phẩm. Milk Love cực hợp với cơ chế này vì họ có quá nhiều khoảng trống vừa đủ. Inpa ban đầu không có cả một series để giải thích mọi thứ, fan phải tự ghép tín hiệu. 23,50 thì cho nhiều chất liệu hơn, nhưng bản thân cách Milk Love tương tác ngoài phim lại không phải lúc nào cũng được đóng gói thành một thông điệp duy nhất. Tầng thứ 5 là thời điểm. 23,50 không xuất hiện trong khoảng trống. Trước đó GL Thái đã có những tác phẩm tạo làn sóng lớn, còn BL Thái thì đã xây được thị trường quốc tế từ nhiều năm. Nhưng với GMM TV, 23,50 là một bước đi mang tính biểu tượng, vì đây là series GL lớn đầu tiên của hãng mà Milk Love đóng vai chính. Điều đó khiến mỗi phản ứng dành cho cặp đôi bị khuếch đại. Người xem không chỉ đánh giá ông Sa với Sun có đáng yêu không, họ còn nhìn đây như bài kiểm tra xem một hãng vốn cực mạnh với BL sẽ làm gì khi đầu tư nghiêm túc hơn cho GL. Và đây là chỗ nhiều người hay nhầm. Fan service có thể làm một couple nổi nhanh, nhưng độ tin cậy trong tương tác mới giúp người ta ở lại lâu. Milk Love có những khoảnh khắc ngọt, tất nhiên, nhưng sức hút bền hơn nằm ở cảm giác hai người hiểu nhịp của nhau qua nhiều năm làm việc. Từ 2021 đến 2026 là đủ dài để khán giả thấy sự thay đổi rõ ràng. Không phải hai người bị đóng băng trong phiên bản Inpa. Cách họ nói chuyện với nhau, cách họ đứng trên sân khấu, cách họ xử lý phỏng vấn và cách họ nhập những kiểu nhân vật mới đều trưởng thành dần. Mà Milk Love còn có một lợi thế hơi nguy hiểm. Họ rất giỏi làm cho người xem cảm thấy an toàn rồi bất ngờ đổi nhiệt độ cảm xúc. Có lúc tương tác mềm như hai người chị em thân thiết, chăm nhau chuyện ăn uống, có lúc vào nhân vật thì ánh mắt lại đổi hẳn. Fan đang ngồi yên nghĩ hôm nay chắc bình thường, 5 giây sau não mất khả năng suy nghĩ tỉnh táo. Đây là kiểu biến thiên cảm xúc khiến nội dung không bị phẳng. Nếu phản ứng lúc nào cũng ở mức 100 thì 100 sẽ biến thành số không mới. Phải có lúc 30, lúc 60, rồi bất ngờ 95 thì người xem mới bị giật điện. Càng phân tích, Uni càng thấy sức hút Milk Love không nằm trong một bằng chứng chấn động duy nhất, không có một khoảnh khắc thần kỳ giải thích tất cả. Nó là hiệu ứng cộng dồn của rất nhiều thứ vừa đủ, xuất hiện đúng thời điểm, có lịch sử từ vai phụ, tính cách thị giác bổ sung, khả năng đổi nhân vật, tương tác đời thường đủ tự nhiên, dự án nối tiếp nhau, và một fandom cực giỏi biến mảnh nhỏ thành cuộc trò chuyện lớn. Cho nên nếu ai hỏi tại sao Milk Love nổi, câu dễ nhất là vì sự tương tác nổi bật trên màn ảnh. Nhưng chemistry chỉ là cái tên ngắn cho cả một hệ thống. Trong hệ thống đó có kỹ năng diễn xuất, sự quen thuộc, niềm tin nghề nghiệp, hình ảnh đối lập, ký ức fandom, văn hóa đẩy thuyền và cả việc VMMTV tiếp tục cho họ những không gian mới để thử sức.
Nói chemistry không sai, chỉ là hơi giống nhìn nguyên nồi lẩu, rồi kết luận ngon vì nước. Nước quan trọng, nhưng mấy cưng ơi, thịt, rau, nấm, nước chấm với đứa ngồi ăn cùng mới là lý do 2 tiếng sau mình vẫn chưa đứng dậy. Uni đặc biệt thích một điều, Milk Love không cần fandom chứng minh họ là gì ngoài đời để trở thành một couple màn ảnh có sức hút. Đây mới là điểm khỏe của một OTP. Nếu ngày mai không có hint nào, nhân vật họ từng tạo ra vẫn tồn tại. Nếu ngày kia có dự án mới, fan vẫn có lý do xem họ xử lý chất liệu mới ra sao. Đu như vậy vui hơn nhiều, vì mình không phải ép đời thật chạy theo kịch bản mình tự viết. Và có lẽ đây mới là cú twist lớn nhất. Từ đầu chúng ta tưởng mình đang phân tích tại sao hai người khiến fandom lên thuyền, nhưng nhìn kỹ lại, Milk Love hấp dẫn vì fandom chưa bao giờ chỉ ngồi trên thuyền. Fandom chính là một phần đã sơn thuyền, đặt tên thuyền, làm edit treo cờ lên thuyền rồi rủ thêm người lên. Còn Milk và Love qua từng vai diễn, cứ tiếp tục cho chiếc thuyền đó một lý do mới để đi tiếp. Thế nên câu hỏi hay hơn không còn là Milk Love có gì mà người ta mê dữ vậy? Câu hỏi là sau Inpa, Om Sasan, Wellstar Soso và Girls, họ còn có thể bẻ chemistry của mình sang một hình dạng nào nữa mà fandom chưa kịp chuẩn bị tinh thần. Uni không biết và đó chính xác là lý do người ta vẫn xem. Nếu các bạn đang ở trên thuyền rồi thì ở yên đó, đừng giả bộ hỏi đường xuống. Còn nếu mấy cưng chưa lên, cứ đứng ngoài quan sát thêm chút nữa. Nhưng nhớ nha, mi exposure effect là có thật. Uni đã cảnh báo rồi đó.